Xin chào mừng các bạn đến với podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Mình là Thủy, giáo viên tiếng Việt, hiện đang sống và làm việc tại Hàn Quốc. Podcast này sẽ giúp các bạn học tiếng Việt dễ dàng và thú vị hơn qua những câu chuyện tự nhiên về văn hóa và đời sống của người Việt Nam. Trong mỗi tập, các bạn có thể tải bài nói chuyện, bài tập từ vựng và ngữ pháp trong phần mô tả. Hy vọng podcast sẽ là người bạn đồng hành, giúp bạn nâng cao khả năng sử dụng tiếng Việt. Hôm nay là ngày 5 tháng 1 năm 2025. Bạn đã có một tuần như thế nào? Các bạn đã nghe tập podcast đầu tiên của mình chưa? Mình rất tò mò không biết các bạn cảm thấy thế nào về nó. Nếu bạn có ý kiến hay góp ý gì để kênh phát triển hơn, đừng ngần ngại gửi cho mình qua phần bình luận hoặc email mà mình đã để trong phần mô tả nhé. Vào ngày 22 tháng 12 vừa rồi, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức đưa metro, hay còn gọi là đường sắt đô thị, vào hoạt động. Trước đó, Hà Nội cũng đã có tuyến metro đầu tiên. Đây là một tin vui rất lớn với mình và với người dân Việt Nam. Sau nhiều năm chờ đợi, người dân Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh giờ đây có thể di chuyển bằng metro lần đầu tiên. Nhân dịp thành phố Hồ Chí Minh đưa metro vào hoạt động, hôm nay chúng ta cùng nói về phương tiện giao thông ở Việt Nam nhé. Đầu tiên, chắc chắn phải nhắc đến xe máy. Xe máy gần như là phương tiện không thể thiếu ở Việt Nam. Mình có một cô bạn người Nhật. Khi lần đầu đến Việt Nam, cô ấy rất bất ngờ khi thấy đường phố toàn xe máy. Tiếng ồn từ xe máy, bạn biết rồi đấy, bang bang vang lên khắp nơi. Nhiều người nước ngoài cũng thấy bối rối khi lần đầu thấy nhiều xe máy đến như vậy. Vậy tại sao người Việt lại thích xe máy đến thế? Theo mình nghĩ, thứ nhất, giá mua và bảo dưỡng xe máy phù hợp với thu nhập của phần lớn người dân. Thứ hai, đường xá ở Việt Nam còn hẹp, xe máy dễ dàng di chuyển hơn xe hơi. Thứ ba, nhiều gia đình ở các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh không có đủ diện tích để đậu xe hơi. Thêm vào đó, Việt Nam là một trong số ít các quốc gia có xe ôm, hay còn gọi là taxi xe máy. Các bạn đã bao giờ đi xe ôm ở Việt Nam chưa? Ngoài xe ôm truyền thống, hiện nay còn có xe ôm công nghệ như GrabBike, SunSM, v.v. Với ứng dụng trên điện thoại, bạn có thể dễ dàng gọi xe và biết trước giá. Ngoài xe máy, hiện nay xe hơi hay còn gọi là ô tô cũng khá phổ biến. Vì nhiều gia đình có con nhỏ và muốn an toàn hơn khi tham gia giao thông, nên xe hơi ngày càng trở nên phổ biến. Bạn có biết Việt Nam cũng sản xuất xe điện không? Bạn đã nghe về VinFast chưa? Đây là hãng xe điện của Việt Nam, giúp bảo vệ môi trường. Nếu bạn muốn thử xe điện VinFast, bạn có thể gọi taxi của hãng SunSM, nơi sử dụng xe điện này. Ngoài taxi truyền thống như Vinasun, Mylink, Việt Nam cũng có taxi công nghệ như GrabCar, SunSM, v.v. Tương tự như Uber ở Mỹ, bạn có thể đặt những chiếc taxi công nghệ này qua ứng dụng. Từ khi có con, mình thường xuyên đi taxi, nhưng điều này khá tốn kém, nên sau đó mình chuyển sang đi xe buýt. Xe buýt ở Việt Nam không được nhiều người sử dụng vì đường phố hay kẹt xe, khiến xe buýt thường xuyên không đúng giờ. Tuy nhiên, nếu bạn không vội và có thời gian, xe buýt là một phương tiện tiết kiệm và bảo vệ môi trường. Đặc biệt, ở Việt Nam, đi xe buýt sẽ giúp bạn tránh nắng và không phải chen lấn giữa dòng người. Du khách cũng có thể sử dụng xe buýt hop on, hop off để tham quan thành phố một cách linh động và tiết kiệm. Hiện nay, một số tuyến đường đang thử nghiệm xe buýt điện với dịch vụ chất lượng tốt hơn. Mình hy vọng ngày càng nhiều người sử dụng xe buýt. Mình hiện đang sống ở Hàn Quốc, nơi có hệ thống tàu điện ngầm hay còn gọi là subway rất phát triển. Mình rất thích đi tàu điện ngầm vì vừa rẻ lại rất tiện lợi.
Mình có thể làm việc hay đọc sách trong lúc di chuyển. Điều này giúp mình cảm thấy thời gian không bị lãng phí. Mình cũng rất thích việc đi tàu điện giúp giảm tắc nghẽn giao thông và giảm ô nhiễm môi trường. Vì thế, mình rất mong chờ được trải nghiệm metro ở Việt Nam. Các bạn có ai đã đi thử metro ở Việt Nam chưa? Nếu rồi, hãy chia sẻ cảm giác của bạn nhé. Chồng mình có thói quen đi làm bằng xe đạp mỗi ngày. Mình biết ở các thành phố lớn như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh, việc đi lại bằng xe đạp có thể là một thử thách vì nắng nóng và ô nhiễm. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, chính phủ Việt Nam đã chú ý đến việc khuyến khích người dân đi xe đạp. Các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Vũng Tàu, Hải Phòng, v.v. đã bắt đầu có dịch vụ cho thuê xe đạp công cộng. Đây là một sự lựa chọn tốt để đi lại và tập thể dục. Ngày càng nhiều người Việt chọn lối sống xanh và bảo vệ sức khỏe, nên xe đạp công cộng sẽ ngày càng trở nên phổ biến. Còn bạn đi làm, đi học bằng phương tiện nào? Và tại sao bạn lại chọn phương tiện đó vậy? Việt Nam có hệ thống đường sắt lâu đời. Tuyến đường sắt đầu tiên được xây dựng vào năm 1885 từ Sài Gòn, nay được gọi là thành phố Hồ Chí Minh đến Mỹ Tho. Từ đó đến nay, hệ thống đường sắt vẫn đang được mở rộng và phát triển. Bạn có biết bạn có thể đi dọc Việt Nam bằng xe lửa không? Từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh, chuyến xe lửa sẽ mất khoảng 35 giờ và dài khoảng 1.726 km. Mình nghĩ xe lửa là phương tiện lý tưởng để ngắm hết cảnh đẹp của đất nước Việt Nam từ Bắc vào Nam. Nếu chưa đi thử tàu lửa ở Việt Nam, mình rất khuyến khích các bạn hãy thử một lần nhé. Ngoài ra, máy bay cũng là phương tiện giao thông rất quen thuộc đối với những ai yêu thích du lịch. Bạn có biết máy bay là phương tiện an toàn nhất thế giới không? Dù giá vé máy bay cao hơn các phương tiện khác, nhưng nó giúp tiết kiệm thời gian và mang lại sự thoải mái. Nhờ máy bay, chúng ta có thể đi đến bất kỳ đâu trên thế giới chỉ trong thời gian ngắn. Cuối cùng, có một phương tiện giao thông đặc biệt ở Việt Nam mà ít nơi có, đó là xích lô. Xích lô là một chiếc xe đạp 3 bánh có thể chở hành khách. Mình nhớ cách đây hơn 20 năm, khi mình còn nhỏ, xích lô rất phổ biến. Ngày nay, số lượng xích lô đã giảm, nhưng nếu bạn đến những tuyến phố du lịch, bạn vẫn có thể trải nghiệm loại phương tiện này. Đảm bảo bạn sẽ có một trải nghiệm khó quên đấy. Vậy là mình đã giới thiệu với các bạn một số phương tiện giao thông phổ biến ở Việt Nam. Nếu bạn nghĩ mình quên phương tiện nào, đừng ngần ngại nhắc nhở mình trong phần bình luận nhé. Nếu bạn đang ở Việt Nam, bạn thường sử dụng phương tiện nào vậy? Còn nếu bạn chưa đến, bạn muốn thử phương tiện nào? Mình rất mong chờ nhận được phản hồi từ các bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo nhé. Các bạn thấy buổi nói chuyện hôm nay như thế nào? Mình sẽ rất vui nếu bạn có thể học thêm ít nhất một điều gì mới về tiếng Việt. Đừng quên ôn lại từ vựng và làm bài tập trong file PDF được đính kèm nhé. Thích và nhấn nút đăng ký, like and subscribe để không bỏ lỡ tập podcast tiếp theo của mình nhé.